Em này quá đẹp luôn, anh đào và màu hồng, màu trắng xen kẽ trong cùng một bông này. Wow, rất lãng mạn, trữ tình, không thể không quay. Đẹp quá. Đấy là tiếng kêu của cockatoo đấy, gầm rất to. Thiên nhiên rất là hoang dã, rất nhiều chim ở đây, quá đẹp. Nắng xuân rực rỡ, bông đẹp quá.